Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia tiếp tục đến mảnh đất mới của Ali, buổi sáng nơi đây đã bắt đầu bằng một bầu không khí rất nặng nề. Nhưng trong căn lều nhỏ, tiếng cãi nhau đã vang lên từ rất sớm. Không phải một cuộc tranh cãi lớn ngay từ đầu, chỉ là vài câu qua lại giữa Parisa và bà Hilda. Nhưng với gia đình Ali lúc này, chỉ vài câu như vậy cũng đủ báo hiệu rằng cả ngày hôm nay sẽ khó mà yên ổn. Bà Hilda nhìn Parisa rồi nói: "Parisa, bớt cãi nhau đi." Parisa lập tức đáp: "Đừng can thiệp vào chuyện của tôi." Bà Hilda vẫn cố nhẹ giọng: "Nghỉ ngơi một chút đi." Nhiếp ảnh gia đã mang quần áo đến cho bà. Parisa nhìn bộ quần áo rồi nói: "Bộ quần áo này khá mỏng và nhẹ. Cháu cũng cần quần áo để mặc." Bà Hilda đáp: "Cháu còn mua thêm quần áo nữa." Parisa lại cảm thấy mình cũng cần được quan tâm. Và từ đó, câu chuyện nhanh chóng chuyển sang việc bữa trưa. Parisa nói: "Đi sớm đi. Chuẩn bị bữa trưa nữa." Bà Hilda không nhịn được: "Cháu tự đi mà nấu bữa trưa." Một câu đáp lại ngắn thôi, nhưng nó cho thấy bà Hilda cũng đã mệt. Trong khi đó, Parisa thường xuyên than mệt, tranh cãi hoặc đòi rời đi. Quay vào trong lều, mẹ Ali nhìn Parisa rồi nhắc: "Phải biết kính trọng người lớn tuổi." Đó là điều mẹ Ali đã nói rất nhiều lần. Nhưng hôm nay, lời nhắc ấy dường như không đủ để làm mọi thứ dịu xuống. Một lúc sau, Ali cùng bà Hilda đi mua đồ quay trở về. Vừa bước vào khu đất, Ali đã quay sang bà Hilda: "Bà ơi, cẩn thận nhé." Nhưng ngay khi Ali vừa bước vào lều, Parisa đã hỏi: "Anh đi đâu vậy?" Ali đáp: "Tôi vào thành phố mua một ít đồ." Mẹ Ali lập tức hỏi chuyện quan trọng hơn: "Con có vay được khoản tiền cưới chưa?" Ali lắc đầu: "Chưa, con cần người bảo lãnh. Làm thủ tục vay tiền rắc rối lắm." Câu trả lời ấy khiến không khí lại nặng thêm. Và trong lúc tiền chưa về, mọi chi phí xây nhà vẫn tiếp tục tăng lên từng ngày. Ali quay sang bà Hilda hỏi: "Tình trạng bệnh nhân thế nào rồi?" Bà Hilda đáp: "Cô ấy phải nằm viện một thời gian. Cô ấy bị chấn thương mạnh ở đầu. Hiện vẫn chưa rõ cô ấy có thể hồi phục hoàn toàn hay không." Tuy nhiên, Ali không có thời gian để ngồi lại quá lâu. Anh lập tức lấy điện thoại gọi cho kỹ sư. Ali nói: "Xin lỗi kỹ sư, anh có thể cho chúng tôi xem bản vẽ hoàn chỉnh của căn nhà được không? Tôi muốn xây căn nhà theo đúng bản vẽ. Cho tôi xem bản vẽ chính để sau này chúng tôi còn tính toán chi phí." Rồi anh không quên nói thêm: "Giảm giá cho chúng tôi một chút nhé. Phần vữa tôi làm hôm qua đã khô cứng rồi." Cuộc gọi ấy cho thấy Ali đang cố làm mọi thứ có kế hoạch hơn. Nhưng càng tính toán, Ali càng thấy rõ rằng căn nhà này đang ngốn quá nhiều tiền. Sau cuộc gọi, Ali và bà Hilda lại tiếp tục ra ngoài làm việc. Ali hỏi: "Mẹ đến nhà Askan à?" Bà Hilda đáp: "Ừ." Ali lau mồ hôi: "Trời nóng quá." Rồi anh gọi vào trong: "Parisa, mang nước đến đây." Những câu như vậy lặp đi lặp lại suốt ngày. Cần một ai đó giúp để công việc không bị gián đoạn. Nhưng gần như mỗi lần anh gọi Parisa, câu chuyện lại có nguy cơ chuyển thành tranh cãi. Ali quay sang bà Hilda hỏi nhỏ: "Parisa có làm phiền bà không?" Bà Hilda nói: "Không, có lẽ bà không muốn Ali nổi giận thêm." Nhưng Ali vẫn nói: "Cô ấy nên hạn chế liên lạc với mẹ mình. Mẹ cô ấy đang gây ra quá nhiều rắc rối." Đây là điều Ali đã nhắc rất nhiều lần. Trong mắt anh, Sefide không chỉ là mẹ kế của Parisa, bà còn là người thường xuyên chen vào cuộc sống hai vợ chồng. Ali nói tiếp: "Bà đi đi. Chúng ta phải tốn rất nhiều tiền cho việc xây dựng. Tôi sẽ gọi người thợ trước đây đến giúp." Không lâu sau, Ali lại gọi: "Parisa, mang điện thoại của tôi đến đây."
Parisa bước ra và hỏi, căn phòng này có hoàn thành vào tháng này không? Ali đáp, chưa biết được. Tôi phải gọi cho người thợ. Tôi vẫn chưa trả tiền cho anh ấy. Câu trả lời ấy như một lời nhắc thực tế. Không phải Ali không muốn làm nhanh, nhưng công trình phụ thuộc vào tiền, mà tiền thì chưa đủ. Thợ cũ còn chưa được trả hết. Trong khi đó, bên trong lều, Parisa bắt đầu nấu ăn. Nhưng cô tỏ ra khó chịu vì bà Hilda không vào phụ mình. Parisa gọi, Hilda, sao bà không giúp tôi? Bà Hilda đáp, tôi đang giúp Ali. Tôi còn chẳng có thời gian để ăn trưa. Ali đang làm một mình. Tôi phải giúp anh ấy. Mẹ Ali lập tức nhắc, đừng cãi nhau nữa. Parisa nói, Hilda không giúp tôi. Mẹ Ali giải thích, Ali đang đau đầu gối. Hãy để bà ấy giúp Ali. Ali cũng mệt và yếu rồi, vậy mà vẫn phải làm việc. Đó là sự thật mà ai cũng thấy. Ali gần như không nghỉ. Và chính vì thế, bà Hilda lại phải ra ngoài phụ anh. Ngoài công trình, Ali nhìn vị trí đặt cửa rồi lẩm bẩm, Chúa ơi, vị trí đặt cửa như thế này có phù hợp không? Bà Hilda quan sát rồi nói, được. Một lúc sau, Askan bước đến. Anh nhìn Ali đang làm việc giữa trời nóng rồi nói, đừng làm việc quá sức nhé. Hãy giữ gìn sức khỏe. Askan nói thêm, tôi không có thời gian, nếu không tôi đã giúp rồi. Ali đáp, không cần đâu. Askan nhìn lên mái. Trên mái nhà có một cái ống. Đi lấy nó xuống đi. Đúng lúc đó, Parisa lại gây ồn. Ali quay lại. Parisa, im lặng một chút đi. Askan nói. Parisa không chịu lấy cái ống nước. Ali chỉ thở dài. Đừng để ý đến Parisa. Rồi anh gọi lớn. Parisa, im lặng trước mặt gia đình tôi. Một câu nói ấy cho thấy điều Ali lo nhất. Không chỉ là cãi nhau, mà là cãi nhau trước mặt người khác. Vì mỗi lần như vậy, Ali lại có cảm giác mình bị mất mặt ngay trên mảnh đất của chính mình. Một lát sau, Goli đến giúp. Sự xuất hiện của Goli đáng lẽ phải khiến công việc nhẹ hơn. Nhưng Parisa lại khó chịu. Ali lập tức nhắc, đừng cãi nhau với Goli. Parisa đáp, chuyện này không liên quan đến tôi. Rồi cô chuyển ngay sang vấn đề đã kéo dài nhiều ngày. Trả vàng lại cho tôi. Ali đáp, tôi đã mua số vàng đó. Parisa nói, tôi muốn đeo vòng tay của mình. Ali nhìn cô đang đứng ngoài nắng. Vào trong nhà đi. Cô không nên đứng ngoài nắng. Parisa vẫn chỉ nói, trả vòng tay lại cho tôi. Ali nhắc, đứa bé sẽ bị ảnh hưởng đấy. Nhưng Parisa tiếp tục, vòng tay đâu rồi? Rồi cô quay sang bà Hilda. Hilda, bà cũng có lỗi trong chuyện này. Ali lập tức nói, tránh xa tôi ra. Parisa phản ứng, đừng chạm vào tôi. Nếu không tôi sẽ ngã xuống đất. Bà Hilda lên tiếng, tôi không có lỗi. Số vàng đang ở chỗ Ali. Ali nói, mau vào trong nhà đi. Parisa đáp, chúng ta cần nói chuyện. Ali không muốn tiếp tục. Tôi không muốn nói chuyện với cô. Tránh xa tôi ra. Parisa tức giận, đừng chạm vào tôi, đồ khốn. Ali lặp lại, tránh xa tôi ra. Parisa bắt đầu lớn tiếng, đừng đánh tôi. Được rồi, tôi sẽ đi. Nhưng rồi anh sẽ phải hối hận. Ali lập tức nói, cô không có quyền gây rắc rối cho con tôi. Parisa vẫn chỉ xoáy vào một điều, anh phải trả vàng lại cho tôi. Mẹ Ali lúc này lên tiếng, số vàng đó chỉ đang được giữ hộ. Parisa nói, phải trả vàng lại cho tôi. Ali đáp, tôi sẽ không đưa vàng cho cô. Mẹ Ali giải thích, tôi cũng không thể giao số vàng đó nếu chưa được phép. Số vàng đang ở chỗ tôi. Parisa lập tức, đi lấy vàng về đây. Ali nhìn Parisa đứng trước mẹ mình, giọng anh nặng xuống. Mẹ cũng đã lớn tuổi rồi đấy. Tránh xa mẹ tôi ra. Hãy tôn trọng mẹ tôi. Bà Hilda cũng nói, Parisa, im lặng đi. Mẹ Ali cũng đã lớn tuổi rồi. Ali cảnh báo, đừng khiến tôi nổi giận.
Bà Hilda nói thêm. Bà ấy còn lớn tuổi hơn tôi. Nhưng Parisa vẫn lặp lại. Trả vàng lại cho tôi. Mẹ Ali cuối cùng cũng mệt mỏi. Mọi người im lặng đi. Ali hỏi thẳng. Cô định bán số vàng đó à? Parisa đáp. Chuyện đó không liên quan đến anh. Ali nói. Im đi. Mẹ Ali lúc này gần như không chịu nổi nữa. Bà nói. Tôi không muốn ở lại đây nữa. Parisa chẳng biết tôn trọng ai. Cô ấy gọi tôi là bà già ngay trước mặt mọi người. Ali lập tức đáp. Người nên rời khỏi đây là Parisa. Đúng lúc ấy, bà Hilda chợt ngửi thấy mùi khét. Bà nói. Tôi ngửi thấy mùi thức ăn cháy. Parisa lạnh lùng. Không liên quan đến bà. Bà Hilda nhắc. Thức ăn cháy rồi. Parisa vẫn nói. Không đâu. Rồi lại quay về một câu. Anh phải trả vàng lại cho tôi. Ali lúc này gần như đã cạn kiên nhẫn. Anh nói. Lỗi của tôi là đã từng cầu xin cô. Còn lỗi của tôi là đã chấp nhận lời cầu xin của cô. Để bây giờ phải khổ sở như thế này. Câu nói ấy cho thấy trong lòng Ali đã tích tụ quá nhiều thất vọng. Anh không chỉ giận vì vàng. Anh đang nhìn lại cả cuộc hôn nhân của mình và bắt đầu tự hỏi liệu mình đã quyết định quá vội vàng hay không. Sau đó, Ali bước ra ngoài làm việc. Anh cố kéo mình trở lại với công trình. Anh nhìn khu vực sân rồi nói. Có lẽ họ sẽ lắp cổng ở phía sân. Chúng ta nên xây bức tường ngoài sân cao và chắc hơn. Bà Hilda chỉ nói. Trời nóng quá. Ali nhìn xung quanh. Chúng ta nên che khu vực xung quanh bằng bao tải. Parisa cứ gây ồn ào thế này thì không ổn. Hàng xóm sẽ phàn nàn đấy. Bà Hilda gật đầu. Đúng vậy, chuyện đó sẽ trở thành vấn đề lớn. Đây là nỗi lo rất thực tế. Gia đình Ali đang sống tạm trên mảnh đất mới. Hàng xóm ở gần. Và với Ali, thêm một lời phàn nàn cũng đồng nghĩa thêm một rắc rối. Một lúc sau, Ali bắt đầu trám xi măng gần bồn rửa. Parisa bước ra nhìn rồi nói. Anh làm bẩn cả bồn rửa. Anh chẳng biết làm việc gì cả. Ali đáp ngay. Im lặng đi. Cô lúc nào cũng xen vào chuyện của người khác. Nhưng việc của mình thì lại chẳng làm được. Parisa nhìn công trình rồi nói. Công việc của công nhân cũng chẳng tiến triển được bao nhiêu. Rồi cô gọi. Hilda, thu dọn đồ đạc đi. Không ai kịp ngăn lại. Parisa tức giận bước tới và đạp đổ phần xi măng. Bà Hilda kinh hãi. Parisa, cháu đang làm gì vậy? Parisa gọi lớn. Ali, xuống đây đi. Bà Hilda nói. Cháu đang làm hỏng hết công việc của chúng ta. Parisa tuyên bố. Tôi sẽ rời khỏi đây ngay bây giờ. Anh xuống ngay đây. Nhanh lên. Ali cố giữ công việc không bị dừng. Bớt làm ồn đi. Rồi anh gọi bà Hilda. Bà ơi, lại đây. Cầm cái chảo này. Đổ vữa vào đây. Parisa nói. Chúng ta nên sớm nói rõ mọi chuyện với nhau. Ali đáp. Mọi chuyện đã quá rõ ràng rồi. Một lúc sau, Ali quay vào lều. Anh nhìn Parisa, giọng đầy mệt mỏi. Cô có vấn đề gì vậy? Nhanh lên, đi đi. Rồi anh quay sang bà Hilda. Bà ơi, không cần phải làm phiền cô ấy nữa. Parisa nên trở về nhà bố cô ấy. Cô ấy sẽ không để chúng ta tiếp tục làm bức tường. Mẹ Ali nói. Ali, đừng cãi nhau nữa. Ali đáp. Cô ấy cứ làm phiền tôi mỗi khi tôi đang làm việc. Mẹ Ali hỏi. Tại sao cô ấy lại làm như vậy? Ali lắc đầu. Con cũng không biết. Cô ấy còn đạp ngã cả chiếc xe đẩy đi. Mẹ Ali suy nghĩ rồi nói. Nếu cô ấy muốn đeo vàng thì cứ đưa cho cô ấy. Ali phản đối. Không, cô ấy có thể đem vàng đi bán. Mẹ Ali nói. Nếu mọi người thấy thoải mái hơn, tôi sẵn sàng rời khỏi đây một thời gian. Ali lập tức. Không, mẹ không đi đâu cả. Nếu Parisa định bán vàng thì đừng đưa cho cô ấy. Nhưng Parisa vẫn tiếp tục. Đưa số vàng cho tôi. Ali nhắc. Parisa, đừng chạm vào tôi. Parisa lặp lại. Đưa vòng tay cho tôi. Đưa vòng tay cho tôi. Ali nói. Cô không có quyền bán những chiếc vòng tay đó. Parisa đáp. Vàng là của tôi. Không thuộc về bất kỳ ai khác. Cuối cùng, Ali đưa ra một quyết định. Anh nói. Tôi sẽ đưa vàng cho cô. Nhưng cô không được phép bán nó.
Parisa đáp, được rồi. Ali nói rõ trước mặt mọi người. Trước mặt hai người làm chứng ở đây, tôi nói rõ rằng nếu Parisa bán những chiếc vòng tay này thì cô ấy sẽ phải chịu trách nhiệm. Mẹ Ali đưa vòng tay và nói, đeo vòng tay vào đi. Ali nhìn Parisa. Bây giờ tôi đã trả vòng tay cho cô rồi. Tránh xa tôi ra. Rồi anh nói thêm, căn phòng này cũng không phải của riêng tôi. Nhưng việc trả lại vòng tay không làm mọi chuyện nhẹ đi như mọi người hy vọng. Ngược lại, nó chỉ khiến sự mệt mỏi hiện rõ hơn. Ali đã nhượng bộ một phần để chấm dứt cuộc cãi vã. Mẹ Ali cũng đã đồng ý đưa vàng ra vì bà không muốn căn lều tiếp tục ồn ào. Bà Hilda thì chỉ mong sau khi có vòng tay, Parisa sẽ bớt nóng giận và quay lại phụ giúp việc nhà. Thế nhưng trong ánh mắt Ali, sự nghi ngờ vẫn còn nguyên. Anh sợ những chiếc vòng ấy sẽ bị bán đi. Anh sợ số vàng vốn từng là kỷ vật của hôn nhân lại trở thành nguyên nhân khiến hai bên gia đình xung đột nhiều hơn. Và có lẽ điều khiến anh đau nhất chính là, ngay cả khi đã trả lại thứ Parisa đòi, Parisa đáp, anh không có quyền nói xấu tôi. Bà Hilda cố kéo cô về việc nhà. Parisa, đến giúp tôi. Ali chỉ muốn dừng lại. Tránh xa tôi ra. Để tôi nghỉ ngơi một lát. Bà Hilda nói. Parisa, bây giờ vòng tay đã được trả lại cho cô rồi. Mau đến thu dọn đồ đạc đi. Parisa đáp, im lặng và tự đi làm việc đi. Ali nhắc, phải biết nói chuyện kính trọng với người lớn tuổi. Chuẩn bị bữa trưa đi. Parisa lạnh lùng, im lặng đi. Mẹ Ali cũng nói, Parisa, hãy tôn trọng Hilda. Bà Hilda tiếp tục, bây giờ con đã lấy lại vàng rồi thì lại đây dọn bàn đi. Bà đã tự mình chuẩn bị bữa trưa rồi. Ít nhất con cũng nên giúp dọn bàn chứ. Ali nhìn Parisa rồi nói, Parisa, về nhà bố cô đi. Chúng ta nên ly hôn thôi. Parisa chỉ đáp, Ali, im đi. Ali quay sang bà Hilda. Bà ơi, bà định đi đâu vậy? Bà Hilda nói, hôm nay bà phải đến bệnh viện. Lại đây ăn cơm đi. Ali nói, Parisa không ăn đâu. Parisa lập tức, Ali, im lặng đi. Bà Hilda nói, thức ăn đã sẵn sàng rồi, ăn đi. Ali nói, thức ăn ở đây rồi. Nếu cô đói thì ăn đi. Parisa đáp, tôi không đói. Bữa trưa diễn ra trong bầu không khí chẳng ai thật sự thoải mái. Sau khi ăn xong, Ali lập tức nghĩ đến bệnh viện. Anh nói, con phải đưa bà đến bệnh viện. Rồi quay sang bà Hilda. Bà ơi, đưa bát đĩa cho con. Ali gọi Parisa. Parisa, đi theo tôi. Nhanh lên, đi rửa bát đi. Tôi đã trả vàng cho cô rồi. Nào, chúng ta cùng rửa bát. Parisa đáp, tự rửa một mình đi. Ali nói, đừng làm phiền bà nữa. Bà không còn nhiều thời gian đâu. Parisa nói, anh cứ rửa bát cho đến khi tôi bảo dừng nhé. Ali vẫn gọi, đi lối này. Mau đi rửa bát. Bà Hilda muốn ra rửa bát giúp. Nhưng Ali ngăn lại. Bà ơi, vào trong đi. Parisa nên đi khỏi đây. Bà vào nhà đi, cháu sẽ tự rửa bát. Cháu sẽ tự rửa. Rồi Ali nói rõ hơn. Cháu sẽ không để Parisa tiếp tục làm phiền cháu nữa. Parisa cần nói rõ quyết định của mình với tôi. Anh nhìn Parisa rồi nói, Parisa, vì cách cư xử của cô và việc cô không chịu làm những việc trong gia đình, tôi buộc phải nghĩ đến chuyện ký đơn ly hôn. Suốt thời gian qua, tôi đã cố gắng chịu đựng vì bà và mẹ tôi. Parisa đáp, tôi sẽ lấy lại toàn bộ của hồi môn của mình. Ali nổi giận, mau tránh xa tôi ra. Cút khỏi đây và đừng bao giờ quay lại nữa. Cô không có quyền bán số vàng đó. Nếu cô bán, mọi chuyện sẽ càng nghiêm trọng hơn. Rồi anh nói một câu rất nặng. Lẽ ra tôi không nên kết hôn. Bây giờ tôi đã có con. Nhưng có lẽ trước đây tôi đã quyết định quá vội vàng.
Sau đó, Ali cố quay lại công việc. Anh tiếp tục sửa phần nhà vệ sinh. Vừa làm, anh gọi. Parisa đâu rồi? Parisa, mang cái tua vít cho tôi. Nhưng một lúc sau, Ali phát hiện Parisa đang dùng điện thoại của mình gọi cho mẹ. Anh lập tức gọi. Parisa, cô không có quyền lấy điện thoại của tôi. Parisa đáp, chuyện đó không liên quan đến anh. Ali hỏi, tại sao cô lại gọi cho mẹ mình? Parisa lạnh lùng, đi làm việc của anh đi. Ali nói, mau vào trong nhà đi. Parisa đáp, đừng can thiệp vào cuộc sống của chúng tôi. Ali nói rõ, cô không có quyền dùng điện thoại của tôi để gọi cho người khác khi chưa được phép. Đưa điện thoại cho tôi. Parisa đáp, đừng nhắc đến chuyện điện thoại nữa. Bà Hilda lúc này cũng không nhịn được. Parisa, cô chẳng chịu làm gì cả. Sao lúc nào cô cũng viện lý do vậy? Parisa vẫn nói, đừng can thiệp vào cuộc sống của tôi. Bà Hilda nhìn cô rồi nói, chúng tôi sẵn sàng bán phần đất vì cô. Giấy tờ quyền sử dụng đất thuộc về cả gia đình. Vì vậy mỗi người phải tự xây phần của mình. Cô cũng là một thành viên trong gia đình này. Rồi bà quay sang mẹ Ali. Tamina, làm ơn nói chuyện với Parisa đi. Ali tiếp tục sửa nhà vệ sinh. Một lúc sau, anh nói, cháu đã mua dép cho bà. Bà Hilda đáp, không cần đâu, tôi có dép rồi. Ali vẫn nói, cứ để đôi dép này trong phòng tắm. Một chi tiết rất nhỏ, nhưng nó cho thấy giữa những cuộc cãi vã, Ali vẫn cố chăm lo cho những người đang giúp mình. Quay vào lều, bà Hilda nói với Parisa, cháu mới lấy vợ, cháu phải tự lo cho cuộc sống của mình. Parisa lập tức, chuyện đó không liên quan gì đến bà. Ali nói, Parisa, im lặng đi. Hãy tự lên kế hoạch cho cuộc sống của mình, đừng để mẹ cô ấy quyết định thay. Parisa đáp, Ali, im đi. Sau đó, Ali và bà Hilda lại quay ra ngoài làm việc. Ali nói, tôi cần thay quần áo. Lát nữa chúng ta sẽ cùng đến bệnh viện. Đợi tôi thu dọn đồ đạc một chút. Tưởng như ngày hôm nay đã quá đủ căng thẳng. Nhưng đúng lúc đó, mẹ kế của Parisa xuất hiện. Vừa gặp Ali, bà ta bất ngờ ném cả giỏ đồ vào người anh. Những củ hành văng ra khắp nơi. Ali giật mình rồi nổi giận. Bà không có việc gì khác để làm sao mà lại đến đây? Mẹ Parisa nói, anh không có quyền làm phiền Parisa. Parisa lập tức bênh mẹ, đừng động vào mẹ tôi. Ali nhìn đống hành rơi dưới đất. Bà ấy làm đổ hết hành tây rồi. Quay lại và rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Bà Hilda vội lên tiếng, đừng đánh nhau nữa. Mẹ Ali cũng nhắc, Ali, bình tĩnh lại. Nhưng Ali đã quá tức. Bà chỉ đang khiến mọi chuyện rắc rối hơn thôi. Mẹ ơi, nhìn này. Mau ra khỏi đây đi. Parisa nói, được rồi, tôi đi đây. Ali đáp, mẹ cô chỉ khiến chúng ta gặp thêm rắc rối thôi. Bà ấy ném hành tây lung tung khắp nơi. Bà Hilda cũng hỏi, sao bà lại ném hành tây như vậy? Ali nói, tôi đã vất vả lắm mới trồng được chỗ hành này. Mẹ Parisa lập tức chuyển sang cáo buộc, sao anh ấy lại đánh con gái tôi? Mẹ Ali phản ứng, không phải như vậy. Ali nói, chuyện này không liên quan đến bà. Đừng xen vào. Hai người mau đi khỏi đây đi. Parisa vẫn nhắc, đừng động vào mẹ tôi. Bà Hilda cố kéo Ali vào trong. Ali, vào trong nhà đi. Parisa nói, anh chỉ đang làm tôi thêm mệt thôi. Bây giờ tôi đi đây. Ali đáp, được rồi, ra khỏi đây đi. Rồi anh nhăn mặt, đầu gối tôi đau quá. Tôi không khỏe. Mau ra khỏi đây đi. Cứ coi tôi là người gây rắc rối cũng được. Tôi sẽ ly hôn với cô. Bà Hilda khuyên. Ali, đi nằm nghỉ đi. Parisa nói, tôi đã lấy lại được vàng rồi. Ali quay sang bà Hilda. Bà ơi, đừng đứng chắn trước mặt tôi. Rồi nói với Parisa. Parisa, cô không được đến đây nữa.
anh vẫn không thể bỏ qua chuyện giỏ đồ. Bà ta ném hành tây lung tung khắp nơi. Bà Hilda thở dài. Ngày nào họ cũng đến đây, Ali nói. Họ còn ném hành tây vào người tôi. Tôi phải cầm gậy để tự bảo vệ mình. Mẹ Ali nhìn con trai rồi nói. Con đang không có nhiều tiền. Hãy tập trung xây căn nhà đi. Nếu không họ sẽ tiếp tục gây áp lực lên con. Ali đáp. Mẹ của Parisa và người nhà cô ấy đã lên kế hoạch để lấy lại số vàng. Bây giờ con phải tự quyết định cuộc đời mình. Có lẽ ly hôn sẽ tốt hơn. Lúc này, quyết định ly hôn không còn giống một câu nói trong cơn nóng giận. Nó đã trở thành suy nghĩ lặp đi lặp lại trong đầu Ali. Nhưng sự tin tưởng giữa hai vợ chồng, một khi đã bị nứt, lại khó sửa hơn rất nhiều. Rồi anh nói thẳng. Tôi đang chuẩn bị đơn ly hôn. Tôi sẽ giành quyền nuôi con từ cô ấy. Tôi đã kết hôn quá vội vàng. Lẽ ra trước khi cưới, tôi nên tìm hiểu kỹ tính cách của Parisa. Mẹ Ali chỉ nói. Bây giờ cách cư xử của họ ngày càng tệ. Ali vẫn nhắc. Cô ấy không có quyền bán số vàng đó. Tôi phải đi tắm rồi đến gặp bác sĩ. Sau đó, Ali ra lau lại phòng vệ sinh. Anh nhìn quanh rồi nói. Parisa đã làm bẩn chỗ này rồi. Rồi gọi. Bà ơi, lấy áo giúp cháu với. Bà Hilda đáp. Ừ. Ali nói. Đi thôi. Bà Hilda đáp. Chờ một chút. Ali quay sang mẹ. Mẹ ơi, tối qua mẹ không ngủ được à? Mẹ Ali nhìn tấm thảm trong lều rồi hỏi. Con vừa mua tấm thảm này à? Ali đáp. Ừ, con mua ở một quầy hàng. Rồi anh nói một câu cuối cùng, như thể đã hiểu rõ cả ngày hôm nay. Parisa chỉ muốn chọc tức con thôi. Một ngày của Ali khép lại như vậy. Vàng đã được trả lại cho Parisa, nhưng sự nghi ngờ vẫn còn nguyên. Ali muốn xây một căn nhà để ổn định cuộc sống. Parisa muốn được giữ vàng. Căn nhà vẫn đang được xây. Nhưng cuộc hôn nhân của Ali và Parisa thì càng ngày càng giống một bức tường chưa kịp khô đã bị đạp đổ. Nếu ngày mai họ vẫn tiếp tục như vậy, nếu Sefide vẫn quay lại, nếu Parisa vẫn đòi quyền lợi bằng những cuộc cãi nhau, nếu Ali vẫn giữ mọi tức giận trong lòng cho đến khi bùng nổ, thì có lẽ thứ sụp đổ trước sẽ không phải là một phần vữa hay bức tường ngoài sân, mà chính là niềm tin cuối cùng còn sót lại giữa hai người.